Nhưng em ơi, em xứng đáng nhiều hơn những điều như thế. Anh chắc là sẽ luôn có một nơi đang đợi em trở về. Đừng lựa chọn lấy điều tiêu cực từ thứ em nghĩ tới. Buồn đau chẳng giống men rượu, em càng uống càng không cách gì vơi. Còn cả một chặng đường dài chờ em phía trước kia, vẫn hay cứ là mình, vẫn vui vẻ hồn nhiên như trước kia. Lúc mặt trời lên, khi bồ công anh khẽ trốn nở dạ, ánh nắng kề bên, nụ cười trên môi em sẽ sớm trở lại.